Yema, who, as I mentioned before, is not only State Minister for Public Works and Services, but is also the local state member, and he's here today in the capacity of representing the Honourable Bob Carr, Premier of New South Wales. Tiếp theo đây chúng tôi xin mời ngài Boris Yema, Bộ trưởng Bộ Công vụ, thay mặt Thủ hiến Bob Carr lên đọc diễn văn. Thank you, Chris. My parliamentary colleagues, Dana Bale, representing the Prime Minister, the local federal member for Watson, Mr. Leo McLean, James Samios from the New South Wales opposition, the Mayor of Canterbury, Kay Griffin, and other representatives from Council and local government, to the distinguished guests from interstate and overseas, and to the distinguished leaders and members of the Vietnamese community. Thank you very much for having me here to celebrate what is a very significant occasion for the Vietnamese community and for the people who are working within that community and those that worship Cao Dai. Kính thưa quý vị, kính thưa quý đồng viện từ các cấp chính phủ, liên bang, tiểu bang và ở địa phương, cũng như kính thưa quý vị đại diện cho các hội đoàn đoàn thể trong cộng đồng người Việt cho ở New South Wales, cùng xin kính chào tất cả quý vị đã về đây từ các tiểu bang và những cái nơi khác. Chúng tôi rất hân hạnh được hiện diện ở đây trong cái buổi lễ quan trọng này để xin chúc mừng sự khánh thành của thánh thất Cao Đài ở Sydney. It's nearly 2 decades since Cao Dai Association was formed, and its members started to worship in a home in Tempe. Thưa quý vị, đã gần 2 thập niên qua từ khi đạo Cao Đài được thành lập ở đây và từ khi các đạo hữu bắt đầu những cái sự thờ phượng từ St. Peter's. And 9 years since the foundation stone was laid here in Wiley Park for the temple. Và đã 9 năm kể từ khi lễ đặt viên đá đầu tiên xây dựng thánh thất ở Wiley Park. So today we not only officially open the temple, but we commemorate and we indeed celebrate nearly 2 decades of dedication, of hard work and of commitment to establish a permanent temple for the members of the Cao Dai Association and Cadaos throughout this state. Vì vậy chúng ta hiện diện hôm nay không chỉ để chứng kiến sự khánh thành của thánh thất mà là để kỷ niệm cái công trình suốt 20 năm qua của các tín hữu, của những người đã bỏ công rất là nhiều để xây dựng cái nơi thờ phượng của đạo Cao Đài của chúng ta. And I would like to pay tribute to all who have worked, who have given of their labour free, of those that have contributed money to build what is an outstanding artistic and cultural and religious building in Canterbury, the city that is called the city of cultural diversity, and how appropriate that the temple has been built here in Canterbury. Và vì vậy chúng tôi xin nhân dịp này để ghi nhận những người đã hết sức, đã bỏ công sức, tiền bạc và thời giờ để xây dựng một cái công trình tôn giáo không những chỉ là nơi thờ phượng, nhưng đó cũng là đồng thời một cái cơ sở biểu trưng những cái nét đặc sắc về văn hóa, về nghệ thuật của đạo Cao Đài trong xã hội của chúng ta, đặc biệt là ở thành phố Canterbury, nơi được mô tả là một cái thành phố đa dạng, đa văn hóa của Úc. It's also been an outstanding cooperative effort. Members of the association, government at the state and local level with land and with other contribution. And as Dana said, it stands as another symbol of our cultural diversity and something that we're all very proud of in this country. Và cũng là một cái sự kết hợp tuyệt vời của các nỗ lực
chung từ các cấp chính quyền, liên bang, tiểu bang và địa phương để chúng ta có được một cái cơ sở hết sức là xuất sắc, hết sức là tuyệt vời như thế này ở Canterbury. In conclusion, congratulations to all who've worked on this project, who worship here, and the very best of wishes for today and for the future from myself and from the Premier. Thank you. Và đối với chúng tôi xin chúc mừng những người đã hết sức bỏ công sức, tiền bạc, thời gian để xây dựng một thánh thất rất là đẹp và nhân danh Thủ Hiến, nhân danh cá nhân tôi xin kính chúc quý vị một buổi lễ khánh thành thành công và tốt đẹp. Xin kính chào quý vị. Ladies and gentlemen, could I now introduce to you the federal member for Watson, which is this particular electorate here. He is also Chief Whip of the Commonwealth, Chief Whip of the Opposition from the Commonwealth of Australia. A few words from you, sir, Mr. Leo McLean. Sau đây chúng tôi kính mời ngài Leo McLean là phát biểu liên quan, phát biểu cảm tưởng. Thank you very much. Dana Vale, representing the Prime Minister, Morris Yama, representing the Premier, Jim Samios, the leader of the Liberal Party in the Legislative Council, the Mayor of Canterbury, Kay Griffin, religious leaders and friends one and all. It is a great pleasure for me to be here today at the opening of the temple. Kính thưa quý vị, đại diện các cấp chính quyền, liên bang, tiểu bang cũng như là thành phố Canterbury, chúng tôi xin rất là lấy làm hân hạnh được hiện diện nơi đây trong nhân buổi lễ khánh thành thánh thất cao đài ở Sydney. Over the last 9 years, Councillor Adler and myself have been up to the temple with Professor Vin, who has showed us around as the temple has progressed. Trong 9 năm qua, chúng tôi đã được hân hạnh theo dõi và có những cái sự quan sát về sự phát triển chung của sự xây dựng thánh thất cao đài, đặc biệt là với sự hướng dẫn của giáo sư Nguyễn Thành Vinh trong quá trình đó. And as I've driven along King George's Road on my way down to my office at Kingsgrove, every time I look at the temple, I don't cease to be amazed at the hard work that a few people have put in to build this magnificent monument. Và cứ mỗi lần tôi lái xe đi ngang qua thánh thất, tôi không khỏi kinh ngạc về những cái sự tiến triển, về những cái công sức mà mọi người bỏ ra để xây dựng một cái cơ sở tôn giáo nguy nga và đẹp đẽ như thế này. And I think most people, as they drive along that busy highway there, if they knew how few people had built this magnificent temple, they would surely be amazed. Và cũng như tất cả những người có dịp lái xe ngang trên cái con đường tất bật ở King George như thế, và nếu họ biết rằng cái công trình đó chỉ được xây dựng bởi một nhóm nhỏ người, thì hẳn nhiên họ cũng có những cái niềm kinh ngạc như tôi vậy. And I think we should all be very, very proud of the work that you have done. And this is an excellent example of the religious freedom and cultural diversity that we have here in Australia. Và như vậy chúng tôi cũng nhận thấy rằng là đó là một cái biểu hiện hết sức là sinh động của chính sách đa văn hóa, cũng như là sự tự do thực hiện cái tín ngưỡng của mình ở đất nước Úc này. So could I join with Dana and with Morris and with the Mayor and the other speakers in congratulating you on an excellent job well done, and tell you how proud you make us of this country, Australia. Và chúng tôi xin được cùng với những diễn giả trước gửi lời chúc mừng đến toàn thể quý vị, và cũng nhân dịp này cho tôi được xin phép nói rằng chúng tôi rất là hãnh diện về sự đóng góp của tất cả những quý vị trong cái sinh hoạt trong cái đất nước đa văn hóa Úc. Congratulations. Xin chúc mừng toàn thể quý vị. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I would now like to introduce to the stage the Mayor
for this area. The Mayor of Canterbury, City of Cultural Diversity, Her Worship K.E. Griffin. Thank you. Sau đây chúng tôi kính mời cô K.E. Griffin, thị trưởng thành phố đa văn hóa Canterbury. Thank you very much. Dana Vale, representing the Prime Minister of Australia, my local members, the Honourable Leo McClay and the Honourable Maurice Yema, Jim Samios from the New South Wales Legislative Council, my Deputy Mayor Councillor Mark Adler, John Gorry, the former Mayor of Canterbury, all the very, very special guests from the Vietnamese community, and also everyone from the Cao Dai community in Australia. It's really a great pleasure to be here today to celebrate the opening of the Cao Dai Temple in Wally Park. It's taken our Vietnamese community, as everyone else has said, many years of planning and a great deal of hard work to complete this temple, which is indeed very impressive and already a local landmark in Canterbury City Council. Not only is it a symbol of the Cao Dai's faith, this temple is a meeting place where members of our Vietnamese community can come together to share their beliefs as well as provide a valuable support network in our city. Canterbury, of course, as has already been said, is one of the most culturally diverse local government areas in Sydney, if not Australia. We have a large and steadily growing Vietnamese population, and that is the fourth largest community group within our city. Most Vietnamese families living in this area around Wally Park, Lakemba and Punch Bowl. So the location of this temple is, I think, very important for the community, and it's certainly a great honour given the statistics that Dana quoted before, that although we might have the smallest number of Cao Dai people in the community, we certainly have the most magnificent place of worship, and that is wonderful. So Canterbury has something that the other local government communities don't. My council is very proud of the good relationship with our Vietnamese community, which has served to further enhance the vibrance and cultural diversity of our city. As another person who lives locally, it's given me great pleasure over the years to watch how the temple has grown and the work that's been done, and to know, as Leo said before, that so few people have created such a beautiful focal point in this community. And I, for one, have always told anyone who is new to the area when they drive down King George's Road, they have to look at the temple, because it's such an amazing piece of work, and it's something that you don't, it's fairly well hidden, I suppose. It's something that you really have to take notice of as you drive down the road, but it is going to be a great landmark for our city. I would just like to take this opportunity to wish the Cao Dai Association every success in your future endeavours within our community, and congratulate you very, very much on the opening of this temple, such an important part of your religious growth in Sydney and indeed in Australia. Thank you. Kính thưa quý vị, phần đọc bài diễn văn bằng Việt ngữ sẽ do Hiền huynh Đào Công Tâm. Kính mời Hiền huynh Tâm. Kính chào quý quan khách và tín hữu Cao Đài. Tôi rất hân hạnh được tham dự lễ khánh thành thánh thất Cao Đài ở Wally Park. Cộng đồng Việt Nam đã mất nhiều năm để chuẩn bị và thật nhiều công sức để hoàn tất ngôi thánh thất này, vốn thật đáng phục và đã trở thành một kiến trúc nổi bật ở thành phố Canterbury. Thánh thất Cao Đài New South Wales không những chỉ là biểu hiệu của niềm tin Cao Đài, mà còn là nơi các thành viên cộng đồng Việt Nam có thể họp mặt để chia sẻ tín ngưỡng của họ, cũng như cung ứng một hệ thống tương trợ đáng kể trong thành phố của chúng ta. Canterbury là một trong những chính quyền địa phương đa văn hóa nhất ở Sydney. Nhân số người Việt ở Canterbury lớn và tăng trưởng đều đặn, và đã trở thành cộng đồng lớn thứ tư ở đây. Phần lớn gia đình người Việt sống ở đây quanh vùng Wally Park, Lakemba và Bunchbowl, nên vị trí của thánh thất Cao Đài rất thuận tiện cho cộng đồng mà thánh thất cần phục vụ. Hội đồng thành phố Canterbury rất hãnh diện
khi đã có một mối quan hệ tốt với cộng đồng Việt Nam, vốn đã phục vụ cho việc phát triển sự sống động và đa văn hóa của thành phố chúng ta. Kính thưa quý vị, tôi xin được nhân dịp này thân chúc toàn thể tín hữu Cao Đài luôn thành công trong những dự án ở tương lai cho cộng đồng của chúng ta, và thành thật chúc mừng Ngài Khánh Thành Thánh thất Cao Đài New South Wales. Trân trọng kính chào. Ladies and gentlemen, a temple is a very peculiar building. It is not a dwelling and it is not a business. And this means to get a temple built you have to bend a lot of rules. One of the people who was instrumental in bending those rules to fit what the Cowdais wanted into their block of land was the man who put that block of land on offer to them, and that was ex-Premier Barry Unsworth, who was going to be here today, and we're very sorry that he couldn't make it. But another person that was also very vital to that process was James Samios. And it's my pleasure to invite Mr. Samios to the stage as representing the Liberal Party in the Legislative Council at the State Parliament. Kính thưa quý vị quan khách, chúng tôi thấy không thể thiếu giới thiệu ngài James Samios, Phó Thủ lãnh Đảng Đối lập tiểu bang New South Wales, có một vài lời. Thank you, Mr. Gale, President of the Cowdais Association, my federal and state parliamentary colleagues, noting the presence, of course, of Dana Vale, representing the Minister for Immigration, and Morris Yema, representing also the Premier, Leo McClay, Mayor, of course, Kay Griffin, Canterbury, other distinguished guests, including religious and community leaders here, as well as our interstate and overseas distinguished religious visitors. Kính thưa quý vị, trước hết tôi xin chào mừng quý vị đại diện của các cấp chính quyền liên bang, tiểu bang, trong đó có đại diện của Thủ tướng John Howard, đại diện ông Tổng trưởng di trú Philip Rhodes, kính thưa bà thị trưởng Canterbury, cùng tất cả quý vị trong cộng đồng người Việt, cũng như là xin kính chào tất cả quan khách đã đến đây từ ngoại quốc cũng như ở các tiểu bang khác nhân dịp khánh thành thánh thất Cao Đài ở New South Wales. May I say on behalf of the Leader of the Opposition, Mrs. Kerry Chikarovsky, what an honour and delight it is to be here today on this historic occasion. Historic because as we enter the new millennium, what greater contribution could we make than to have a structure being erected that reflects the democratic and multicultural nature of Australian society today, and that is the temple that is about to be opened. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin được đại diện thủ lãnh đối lập bà Kerry Chikarovsky xin có đôi lời cùng quý vị về nhân buổi lễ khánh thành thánh thất Cao Đài ở New South Wales. Đây là một dịp mang tính cách lịch sử, bởi vì chúng ta bước vào thiên niên kỷ mới với sự khánh thành của thánh thất này. Nó mang một ý nghĩa to lớn ở trong sinh hoạt đa văn hóa cũng như là dân chủ của đất nước Úc Đại Lợi. The essence of the religious and democratic process is participation by members of the community, and each and every one of you have shown, particularly by your contribution over the last 20 years or so, that you are very interested in participating in that process. Ý nghĩa quan trọng của sự đóng góp đó là mỗi một thành viên ở trong các cái cộng đồng đều có những cái quyền dân chủ cũng như là tự do về tín ngưỡng để đóng góp và phục vụ trong cái cộng đồng chung của chúng ta, và quý vị đã thể hiện những cái sự đóng góp của mình một cách hết sức là cụ thể với cái sự hình thành cũng như phát triển và khánh thành của thánh thất Cao Đài ngày hôm nay. In closing, may I pay tribute once again to the members of the Cowdais Association and each and every one of you for your contribution and wish you every success for the future. Để kết luận, chúng tôi xin gửi lời chào mừng đến tất cả những quý vị trong ban tổ chức, những quý vị trong đạo Cao Đài đã đóng góp, đã xây dựng thánh thất cũng như là đã ngày hôm nay
tham dự trong cái buổi lễ khánh thành. Xin kính chào quý vị. That ends the speeches from our representatives. May we now move on to a more diverse range of speakers yet again. And I'd certainly like to introduce LeKhanhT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 
also the abbot of Phap Bao Temple at Bonnyrigg, which is an absolutely beautiful temple if you get the chance to visit. Sau đây chúng tôi trân trọng kính mời Thượng tọa Thích Bảo Lạc, đại diện cho hội chủ Thích Như Huệ,